Hello cả nhà, đây là tượng mô phỏng của nữ thần tự do tại New York, đặt ngay tại trung tâm của Las Vegas Strip. Chúng ta có thể thấy tượng nữ thần tự do tại thành phố Las Vegas về đêm rất là đẹp. Bên kia chúng ta thấy những lâu đài sống như những lâu đài của những cậu bé. Rùm ra. Rất là đẹp. Đây là trong bài MGM.